Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức sữa chua, đó là sữa chua phô mai cho những ai thích cái vị sữa chua béo, đậm đà và đặc mịn như kem luôn. Cách làm thì đơn giản và mình có thể thêm trái cây vào để ăn chung với sữa chua này rất là ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món sữa chua phô mai này với Diễm nha. Đây là tất cả nguyên liệu mình cần để làm món sữa chua phô mai này. Làm sữa chua thì Diễm thấy quan trọng nhất đó chính là cái men cái. Thì men cái đó Diễm thấy mình nên mua men mới. Và công thức hôm nay thì mình cần 100g sữa chua thì mình mua trong siêu thị Na Uy là có, và mình mua cái loại là không có đường và cái loại tự nhiên nhất. Mình không nên mua cái loại mà có vani hay là có hương liệu thì cái men cái nó sẽ yếu. Và để cho sữa chua nó đặc á, mình thích cái kiểu đặc mịn và nó thơm thì mình nên dùng sữa tươi mà nguyên kem, tức là chưa có tách béo. Và công thức hôm nay á, thì mình cần 1 lít sữa nha. Và sữa chua của Việt Nam á, thì lúc nào cũng có thêm sữa đặc có đường, tức là sữa ông thọ đó. Thì tùy mình thích cái độ ngọt nó như thế nào. Một lon sữa này nó là 305ml và mình cân là 397g. Nếu mà mình không thích ngọt nhiều thì mình dùng nửa lon cũng được. Và sữa chua phô mai thì mình cần có phô mai ha. Ở Việt Nam thì dễ nhất là cái phô mai bò cười đó. Thì mình cần ở đây là từ 50 cho tới 100g. Và có thể dùng thêm phô mai cheddar nữa cho cái vị nó béo, nó đậm hơn. Diễm đã thử công thức với lại phô mai bò cười nè, phô mai cheddar và cả kem phô mai luôn. Thì Diễm thấy cái loại nào cũng ngon hết. Nhưng mà nếu mà cho Diễm chọn á, thì Diễm thích chọn kem phô mai hơn, tại vì ăn cái vị nó béo và nó chua nhẹ, nó không có quá đậm như là phô mai cheddar hay là phô mai bò cười thì nó hơi lợt. Diễm thấy nhiều bạn chia sẻ là để phô mai nó đóng cái ván màu vàng ở trên mặt đẹp thì mình dùng thêm cái phô mai cheddar vàng này, nhưng mà Diễm có làm thử thì nó không có ha. Vì vậy nếu mà mình không có phô mai cheddar này thì mình cứ bỏ qua thôi. Và trước khi làm thì mình sẽ mang sữa tươi nè, sữa chua và phô mai để ở nhiệt độ phòng 60 phút nha. Nhiệt độ nhà Diễm bây giờ là 25 độ C. Và tùy mình có cái hũ nào thì với công thức hôm nay Diễm dùng những cái hũ này. Nó có dung tích là 160ml và Diễm làm 12 hũ. Để tí xíu nữa Diễm còn cái khoảng trống để mình cho trái cây lên trên. Sữa đặc có đường thì bây giờ mình khui ra, nếu mà mình dùng nguyên lon thì Diễm thấy nó tiện, tức là mình cho hết vào trong cái nồi ha. Và tiếp theo mình sẽ lấy sữa tươi, mình đã để ở nhiệt độ phòng được 60 phút. Mình đong ra đây một lon sữa này là 300ml ha. Rồi bây giờ mình khuấy cho sữa đặc có đường này nó đều với lại sữa tươi. Sau khi khuấy đều xong, bây giờ mình đi chuẩn bị phần phô mai. Thì như Diễm nói lúc nãy tùy mình có phô mai loại nào, nhưng mà Diễm thấy cái lượng phô mai nó từ 50 cho tới 100g là tối đa ha, thì nó ngon. Chứ mà nó nhiều quá rồi thì Diễm thấy mình ăn nó đặc, nó mịn, có cảm giác như là mình ăn sữa chua của Hy Lạp luôn. Mình sẽ lấy cái lon sữa đặc có đường và bây giờ mình đong ra đây thêm một lon sữa tươi nữa nha, là 300ml sữa tươi. Mình cho vào một cái nồi nhỏ nè. Rồi bây giờ mình bắt cái sữa này lên bếp, mình hâm cho nó nóng để mình cho vào trong phô mai nó dễ tan hơn. Mình khuấy nhẹ nha, nếu dùng bếp điện từ như Diễm thì bên dưới cái sữa nó rất là dễ cháy. Khi mà mình thấy sữa nó nóng, nó tỏ hơi nước lên nhiều như vậy là bắt đầu nó sôi đó, thì mình nhắc khỏi bếp. Và mình cho liền vào phô mai mình đã chuẩn bị sẵn. Tí xíu nữa cuối video Diễm sẽ quay cái sữa chua mà Diễm dùng 100g phô mai và 50g phô mai để mình so sánh. Để bây giờ mình cứ xay nhuyễn thôi. Nếu mà mình có xay sinh tố thì mình cho vào trong có xay sinh tố mình xay. Quan trọng mình phải thấy là phô mai nó tan hoàn toàn nha. Sau khi mình xay xong cái hỗn hợp sữa tươi và phô mai thì mình sẽ cho lại vào chung với lại cái hỗn hợp sữa tươi và sữa đặc có đường. Mình cho vào thì mình khuấy một chiều ha. Cái này thì nói chung là cái kỹ thuật thôi, nhưng mà Diễm thấy mình làm kỹ tí xíu thì sữa chua khi mà mình làm xong nó sẽ đặc mịn, nó ít bị tách nước hơn. Mình nhớ là mình cứ khuấy đều theo một chiều thôi. Sau khi khuấy đều xong rồi thì mình lấy cái nồi hồi nãy mình hâm sữa đó, mình sẽ cho hết cái lượng sữa tươi còn lại vào. Lúc này thì cái lượng sữa trong hộp nó còn là 400ml. Mình cũng bắt lên bếp và mình để cái lửa lớn, mình khuấy đều. Và mình nấu cho sữa này nó vừa sôi lên. Thì cũng như hồi nãy đó. Đó, mình thấy ha, cái hơi nước tỏa lên nhiều. Và sữa vừa sôi thì mình nhắc khỏi bếp.
Mình đừng có để cho nó sôi quá thì nó sẽ có nhiều bọt, đồng thời nó sẽ làm cái nhiệt độ trong cái sữa này nó nóng hơn rất là nhiều. Diễm làm theo cách này thì mình không cần phải có cái đồ đo nhiệt độ mà mình vẫn đạt được cái hỗn hợp sữa nó có nhiệt độ từ 40 cho tới 48 độ C, rất là đúng để làm sữa chua. Cho sữa nóng vào thì mình cũng khuấy thêm một chiều ha, khuấy đều. Và nếu lúc này mình có đồ đo nhiệt độ thì mình cứ đo thử đi, Diễm đã đo rồi, nó khoảng 47 độ. Sữa chua thì mình đã để ở nhiệt độ phòng được 60 phút á, thì bây giờ mình sẽ lấy cái cây quết bột đó, mình khuấy đều cái sữa chua này lên. Theo một chiều luôn nha. Và mình cho vào chung với lại cái hỗn hợp sữa. Mình lưu ý là cái sữa chua cái này đó mình không có nên để ở nhiệt độ phòng lâu quá. Tại vì nếu mà mình để lâu thì cái men cái nó sẽ yếu, vì vậy khi mà sữa chua mình làm xong nó dễ bị nhớt. Đó, cho vào thì mình khuấy sữa theo một chiều và mình cho từ từ. Và lưu ý là cái hỗn hợp sữa cũng không có được quá nóng nha. Nếu mà nóng trên 50 độ C thì sẽ làm cho cái men cái nó yếu hoặc là nó chết luôn. Diễm nhận được câu hỏi là mình có thể dùng cái sữa chua mình làm để làm cái sữa chua cái được không? Thì thật ra là được nha. Hồi xưa là mẹ Diễm làm như vậy không, nhưng mà Diễm thấy là nếu mà mình dùng cái sữa đặc có đường nhiều, cái sữa nó có lượng đường cao thì cái men nó hơi bị yếu. Thì khi mà mình dùng cái men yếu thì cái sữa chua mình làm xong nó sẽ không có đặc mịn hoặc là nó dễ bị tách nước. Do sữa mình nấu sôi đó, vì vậy nó sẽ dễ có bọt. Thì mình hớt sơ cái bọt này đi nha. Sau khi hớt bọt xong thì Diễm sẽ đổ nó ra cái đồ đông như vậy cũng hạn chế cái bọt hơn. Và mình cứ cho từ từ vào trong những cái hũ sữa chua nhỏ. Còn nếu mà mình không có những cái hũ nhỏ này, mình có thể cho vào một cái hộp lớn luôn cũng được. Thì như Diễm nói hồi nãy đó, với cái lượng công thức này thì Diễm làm được 12 hũ này. Và Diễm chừa ở trên khoảng tí xíu để Diễm trang trí thêm trái cây. Bây giờ mình mang đi ủ thì dễ dàng nhất cho Diễm là Diễm thích ủ trong cái lò nướng này. Và mình bật nhiệt độ là 2 lửa trên dưới, mình không có bật quạt, 40 độ C. Và mình cho sữa vào trong lò rồi thì mình mới bật lò nha. Trong trường hợp mà cái lò nướng của mình không bật được cái nhiệt độ 40 độ C đó, thì có em chia sẻ là mình sẽ bật lò lên nhiệt độ 200 độ C trong 10 phút. Sau đó mình tắt lò và mình cho vào trong lò một cái nồi nước nóng, nước sôi và như vậy mình ủ thôi. Cũng rất là đơn giản. Hoặc là nếu mình có cái thùng xốp thì mình cho sữa vào trong thùng xốp để mình nấu cái nồi nước sôi, mình để chung mình ủ. Và thời gian ủ là từ 4 tới 5 tiếng là Diễm thấy sữa nó đã đặc mịn rồi. Sữa chua mình không nên ủ quá 10 tiếng nha. Tại sao 10 tiếng thì cái sữa nó dễ phát sinh những cái men vi khuẩn không có tốt. Đó, cái này là Diễm ủ 5 tiếng mình thấy ha. Nó đặc, nó mịn như vậy. Và mình úp ngược cũng được luôn. Đây là sữa chua phô mai mà Diễm dùng công thức là chỉ có 50g kem phô mai thôi, thì Diễm thấy rất là vừa ý, hợp khẩu vị nhà Diễm, tại vì nó có cái độ mịn, độ đặc, độ dẻo, nó không phải quá đặc. Sữa chua này là Diễm vừa ủ xong, như vậy mình thấy nó còn rất là mềm, nó chưa có đặc mịn như là mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Thì tùy mình thích ha, để cho hấp dẫn hơn thì mình có thể trang trí thêm trái cây lên trên, hoặc hôm nay Diễm làm một cái lớp giống như là gele trái cây Thì mình có loại trái cây nào Diễm thấy ngon nhất là dâu nè. Và cái thứ hai mình có thể dùng kiwi hoặc là mình dùng chanh dây đều được. Nhưng mà Diễm thấy dâu là ngon nhất, tại vì cái màu nó đẹp, đồng thời cái vị nó cũng rất là dễ chịu, nó không có bị gắt lắm. Mình cho 100g dâu tây vào trong một cái nồi. Sau đó mình cho 20g đường cát và 50g nước. Cái lượng đường thì mình có thể điều chỉnh nha, tùy cái dâu nó chua nhiều hay ít đó. Và để tạo cái độ đặc cho cái lớp trái cây này thì mình dùng gelatin Diễm cho vào đây cái nước lạnh nè. Rồi sau đó Diễm lấy một lá gelatin, Diễm ngâm vào trong nước lạnh này khoảng 5 phút cho cái lá gelatin này nó mềm. Cái nồi dâu thì mình bắt lên bếp nha. Và bây giờ mình nấu, mình để cái lửa lớn, mình khuấy đều tí xíu. Khi mà mình thấy cái nồi dâu này nó sôi lên thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ hoặc là lửa trung bình. Mình giữ cho sôi nhẹ trong thời gian là 2 phút. Mình nấu như vậy để cái dâu nó ra màu, đồng thời cái mùi nó cũng thơm hơn. Sau 2 phút thì mình đảo đều tí xíu nha. Lúc này mình thấy cái màu lên chưa đẹp đâu. Chừng nào mình cho vào trong hũ sữa chua bắt đầu cái màu đỏ nó mới hiện lên. Mình nhắc khỏi bếp. Và mình lấy cái lá gelatin mình đã ngâm mềm đó, mình cho vào liền. Còn nếu mà mình không thích cho gelatin cũng được luôn. Thì cái lớp này nó giống như là lớp mứt vậy đó. Thì Diễm thấy cũng rất là ngon. Nhưng mà nếu mà mình thích nó đặc như gele, mình ăn dai dai thì mình cho gelatin.
Và với cái lượng dâu này á, thì mình sẽ làm được 4 hũ nha. Hôm nay Diễm làm thử 4 hũ dâu nè, 4 hũ kiwi và 4 hũ chanh dây thì Diễm thấy cái dâu là ngon nhất. Cái này là kiwi nè. Kiwi hay là chanh dây công thức mình cũng làm y chang như là dâu tây, tức là mình dùng 100g kiwi, 20g đường và 50g nước, rồi mình cũng nấu y chang như vậy, dùng 1 lá gelatin. Sau đó mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh qua đêm nha. Cái món sữa chua này thì Diễm thấy mình phải cất trong tủ lạnh mình ăn mới ngon. Công thức sữa chua phô mai này thì Diễm làm rất là nhiều để Diễm thử cái lượng phô mai đó. Thì đây là Diễm cất vào trong ngăn mát tủ lạnh, và cái này Diễm dùng 50g kem phô mai. Đó, mình thấy nó đặc và mình úp ngược rồi được như vậy luôn. Và do có kem phô mai á, vì vậy cái mặt ở trên lúc mà mình múc mình có cảm giác nó hơi đặc. Ở dưới thì nó sẽ loãng hơn. Rất là mịn và Diễm thấy ăn vừa ăn lắm. Còn đây là sữa chua mà Diễm dùng 100g kem phô mai, rồi Diễm thêm 2 lát phô mai cheddar thì mình thấy cái mặt rất là đặc luôn. Và lúc mà mình cất vào trong tủ lạnh xong á, khoảng 1 ngày mình ăn á, giống như là sữa chua Hy Lạp vậy đó. Mình nhìn nó cái kết cấu ở đây là mình thấy nè, đặc thiệt đặc. Thì tùy mình thích nha, như Diễm nói đó, mình có thể điều chỉnh, nhưng mà Diễm thấy ngon nhất là mình dùng 50g kem phô mai. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món sữa chua phô mai này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.